Tôi là Tâm đến từ website market.vn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng máy Bosch GBH2-26DRE. DRE tức là dòng khoan 3 chức năng đó các bạn nha. Rất là bền các bạn. Chúng ta sẽ khui bên trong có cái gì. Các bạn có thể tham quan cái thùng máy khoan. Rồi chúng ta sẽ khui bên trong. Bosch này thì nó sẽ có là sách hướng dẫn sử dụng và nó sẽ đi kèm theo một cái máy dò đa năng. Cái này là cái mà giới thiệu thôi, không có gì hết. Và tiếp tục đó là phiếu hành, để là cái thước nha các bạn nha, cái thước rồi. Và thành phần không thể thiếu của chúng ta đó là cây Bosch GBH26RE. Tôi sẽ cất cái thùng đi để các bạn có thể nhìn thấy rõ hơn. Rồi trên máy thì nó sẽ có tem hướng dẫn là chúng ta sẽ chống hàng giả hàng nhái và nhắn tin điện thoại nha các bạn. Đây là tem qua test 3 và mã của nó là GBH2-26DRE nha các bạn ha. Đây là nút công tắc, đây là cái nút để chúng ta giữ cái công tắc, chúng ta khoan chúng ta không cần phải giữ công tắc nha. Rồi đây là cái nút đảo chiều các bạn ha, đây đảo chiều khoan vào và khoan ra nha các bạn. Đấy, rất là đẹp, rất là hấp dẫn. Rồi tiếp tục đây tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cái này đôi khi các bạn đưa cho công nhân các bạn xài hay là xài gia đình các bạn quên cái là chết luôn á. Đây là chế độ khoan sắt, đây là chế độ khoan bê tông tường và đây là chế độ khoan búa các bạn nha. Và các bạn lưu ý dùm tôi cái này, các bạn nếu trường hợp các bạn vặn thì các bạn phải nhấn nút đỏ vào và chúng ta vặn ha. Vặn về chế độ nào thì nó sẽ sử dụng chế độ đó. Và lưu ý chúng ta không thể nào để nằm ở giữa nha. Các bạn để ở giữa thì nó sẽ làm máy rất là nhanh hỏng và nó hư bánh răng, các bạn sẽ tốn tiền thôi. Chứ tôi cũng không tốn tiền đâu, tôi sẽ hướng dẫn với các bạn thôi. Rồi đây là cái số series của Bosch và thông số kỹ thuật của máy nha các bạn nha. Đấy, các bạn có thể nhìn cái máy rất là đẹp, nó có những chế độ. Và đây là cái đầu gà nha. Khi mà gắn vào thì các bạn chỉ cần là bọng mũi khoan vào và các bạn gắn thôi, các bạn xoay cái thì nó ngay cái tóc cái thôi, không cần phải kéo này xuống nha. Rồi khi mà mở ra thì các bạn chỉ cần kéo xuống ha, rồi nhả ra lấy mũi khoan ra thôi, đơn giản. Còn cái thước này thì có chức năng là chúng ta sẽ bỏ đây đó, bỏ đây, các bạn muốn khoan lỗ bao nhiêu thì các bạn sẽ khoan. Rồi tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn về dòng máy khoan Bosch GBH2-26DRE 3 chức năng của Bosch, được bảo hành 1 năm chính hãng. Các bạn yêu thích tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ trợ tôi làm một số hàng chính hãng mới. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.